天北城2大家族之一的洪家武器困住谢必言，萧炎成功击杀谢山，大战却被美杜莎一剑阻止。最终大局数已尽，迦南学院取得了最后的胜利。Lúc này, sau khi bàn tay Tiêu Viêm vừa thu huyền trọng xích lại thì phía xa, một đạo thân ảnh như tia chớp đã tới. Thấy thế, xách cổ Hồng Lập trên tay, Tiêu Viêm trực tiếp đối diện với lão gia hỏa kia mà chẳng chút nào sợ hãi. Còn Hồng Lập bị Tiêu Viêm xách cổ, hắn ta chỉ biết ú ớ mà thôi. Thấy vậy, sau một hồi im lặng, bàn tay đưa ra, Hồng Thiên Khiếu gần giọng nói: "Buông hắn xuống, nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi." Lời nói vừa dứt, từ trên người lão, sắc khí liền tỏa ra bắn mạnh ra tứ phía. Phía xa, Bắc Trầm Vân sau một đòn va chạm, hắn ta lùi lại quát: "Hồng gia các ngươi, tất cả đều bị tên tiểu tử này lấy mạng, nhanh nhanh ra tay kết liễu hắn." Lời nói này của Bắc Trầm Vân vừa thốt lên thì phía xa, Địa Yêu Khôi đã một lần nữa lao tới người tên kia và đánh mạnh, khiến lão ta thổ huyết. Thấy vậy, Hồng Thiên Khiếu lạnh lùng quát: "Tiểu tử, biết điều thì hãy buông hắn xuống, lão phu có thể cho ngươi bỏ mạng một cách êm ái." Dứt lời, lôi điện trên tay Hồng Thiên Khiếu tỏa ra, sát ý hướng về phía trước. Thế nhưng, đối diện với lão ta, Tiêu Viêm vẫn mặc kệ, đấu khí trên tay không ngừng truyền vào cơ thể Hồng Lập, mặc cho hắn ta rên rỉ kêu cứu. Đến đây, tên kia gằn giọng nói: "Bất kể ngươi là ai, lấy mạng người Hồng gia ta, lão phu tuyệt đối không tha cho ngươi." Nghe thế, Tiêu Viêm nhếch miệng, nở một nụ cười khinh khỉnh. Ngay sau đó, anh ấy liền xoay người ném thân thể Hàn Lập về phía xa, đồng thời thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Trong cơ thể Hồng Lập có chứa đấu khí của ta, nếu ngươi không hóa giải, nó sẽ nổ tung." Nghe vậy, Hồng Thiên Khiếu thân hình lập tức lóe lên, hắn ta nhanh chóng hướng về phía thân thể Hồng Lập đuổi theo. Tới đây, Tiêu Viêm cười lạnh, ngay sau đó thủ ấn biến đổi, rất nhanh một màu xanh đã lan tràn khắp nơi này. Thế thế, Bắc Trầm Vân lảo bảo nói: "Cái lão vương bát tản này, một tên phế vật còn cứu làm gì?" Dứt lời, lão ta lại tiếp tục chống đỡ công kích như vụ bão của Địa Yêu Khôi đang lao tới. Thế nhưng bất thình lình, từ phía sau, thân ảnh của Tiêu Viêm lại xuất hiện. Sau đó, trường ấn hình bàn tay tung ra, Tiêu Viêm quát lớn, 3 chữ Phiên Hải ấn theo đó liền đánh thẳng lên người Bắc Trầm Vân. Thấy vậy, lão gia hỏa kia liền vận lực đón đỡ. Thế nhưng phía sau, Địa Yêu Khôi đã một quyền đập thẳng vào ngực hắn. Nhất thời, một vụ nổ lan ra, lão gia hỏa kia bị chấn bay ra xa, trên miệng cũng liền thổ huyết. Theo sau thân thể hắn, Địa Yêu Khôi đã liền lao tới. Sau đó, nó liền bẻ đi một ngón tay của lão gia hỏa kia, khiến Bắc Trầm Vân hét lên vì đau đớn. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười lạnh, thân hình lập tức phóng đi. Theo sau anh ấy, Địa Yêu Khôi cũng nhanh chóng trở về, thu nó vào trong nạp giới. Tiêu Viêm thân hình vừa phóng đi vừa cười nhẹ nói: "Đa tạ Trầm trưởng lão đã tặng đồ." Dứt lời, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm lập tức phóng đi. Thấy vậy, lão gia hỏa kia cắn đầu ngón tay, một giọt máu liền theo đấu khí vận chuyển tựa như ám khí phóng trúng người Tiêu Viêm. Nhìn Tiêu Viêm trúng chiêu, lão ta oán độc nói: "Tiểu tử, Phong Lôi Các sẽ truy đuổi ngươi đến cùng, ngươi đã trúng huyết ấn của ta, xem ngươi có thể chạy đi đâu. Đến đi, ta lúc nào cũng sẵn sàng." Dứt lời, Tiêu Viêm liền vọt đi rồi biến mất, chớp mắt đã không còn thấy hình bóng đâu nữa. Chỉ tích tắc, sau khi Tiêu Viêm rời đi, Hồng Thiên Khiếu cũng đã quay về, trên tay mang theo thân hình Hồng Lập hạ xuống. Nhìn Bắc Trầm Vân thương nặng, lão ta cũng phải trầm ngâm giây lát. Thời gian qua đi, không lâu sau, thân hình Tiêu Viêm đã hạ xuống một nơi vắng vẻ. Ở tại đó, Tiêu Viêm nặng nề ngồi xuống trên miệng lẩm bẩm nói: "Không nghĩ tới Phong Lôi Các đối với Tam Thiên Lôi Động lại coi trọng như thế, mặc kệ đi, Trung Châu rộng lớn, lo gì không có chỗ để đi." Dứt lời, Tiêu Viêm liền lấy nạp giới của Bắc Trầm Vân ra. Sau đó, nhìn ngắm một hồi, Tiêu Viêm liền dùng linh hồn trùng kích vào nạp giới kia. Theo bàn tay anh ấy khẽ động, sau một hồi, ấn ký lưu lại trên nạp giới cũng bị tan vỡ. Phía xa, cảm ứng được chuyện này, Bắc Trầm Vân bất chợt mở hai mắt nói: "Tiêu Viêm, lão phu không lấy mạng ngươi, thề không làm người." Thấy vậy, Hồng Thiên Khiếu lạnh giọng hỏi: "Người phát hiện ra điều gì sao?" "Linh hồn ấn ký tại bên trong nạp giới của ta đã bị tên tiểu tử kia phá hủy." "Tiểu tử kia, thực lực chỉ ở đấu hoàng, tại sao có thể phá vỡ linh hồn ấn ký của ngươi được?" "Không biết, chờ ta chữa thương xong, chúng ta sẽ dựa theo ấn ký truy tìm hắn." Dứt lời, nhắm hở hai mắt, lão gia hỏa kia lại tiếp tục trị thương. Cũng trong lúc đó, ở tại hang động, Tiêu Viêm sau khi phá bỏ được linh hồn ấn ký, từ trong nạp giới, anh ấy lấy ra một quyển trục. Nhìn nó một hồi, Tiêu Viêm liền sai Địa Yêu Khôi mở nó ra. Nhất thời, khi cuốn công pháp kia vừa được mở ra, một đạo công kích liền nổ mạnh. Ngay lập tức, nó liền chấn bay Địa Yêu Khôi ra xa, thân hình bị đập vào vách đá. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình, sau đó thở phào nói: "Quả nhiên tên kia đã hạ thủ ở đây." Dứt lời, Tiêu Viêm liền dùng hấp lực thu quyển trục kia lại. Sau đó, anh ấy liền mở nó ra và xem thử. Nhìn dòng chữ ghi Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, Tiêu Viêm có chút kinh ngạc, ánh mắt liền đảo qua nó một lượt. Xem xong, Tiêu Viêm âm thầm thở dài nói: "Quả nhiên, Tam Thiên Lôi Huyễn Thân có chút đặc biệt, nó có thể so sánh với thiên giai đấu kỹ, khó trách lại cường đại như vậy." Khẽ cười nhẹ, Tiêu Viêm liền gập quyển trục lại, sau đó nhanh chóng tiến vào nhập định.
Nhất thời, một thế giới đầy lôi điện hiện ra trước mắt anh ấy. Ở trong thế giới lôi điện này, Tiêu Viêm bắt đầu lĩnh ngộ mọi thứ trong quyển trục kia. Không lâu sau, Tiêu Viêm tỉnh táo lại. Sau đó, anh ấy lẩm bẩm nói, đây quả thật là phương pháp tu luyện Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, thế nhưng trình tự sắp xếp có chút hỗn loạn. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm liền nhắm mắt, sau đó tự mình sắp xếp lại. Bất ngờ, anh ấy nhận ra quyển công pháp này còn khuyết. Thì ra, Tam Thiên Lôi Huyễn Thân được chia làm nhiều phần. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm khẽ thở dài. Ngay lập tức, anh ấy liền thu quyển trục lại. Sau đó, theo đấu khí vận chuyển, anh ấy cũng liền bắt đầu khu trừ đi ấn ký lão gia hỏa kia lưu lại. Cứ thế, Tiêu Viêm lẳng lặng ngồi ở đó. Không lâu sau, ở trên bầu trời bất chợt xuất hiện rất nhiều thân ảnh đến gần nơi mà Tiêu Viêm khi trước đi tới. Nhìn Bắc Trầm Vân, Hồng Thiên Kiều nói, Trầm Vân, không phải ngươi nói tiểu tử kia đã trúng ấn ký của ngươi sao? Tại sao lại không thấy nữa? Ta tin hắn vẫn ở xung quanh đây, mau lục soát cho ta. Nghe vậy, đám người của Hồng gia liền chia nhau ra tìm kiếm. Nấp trong một khe núi, Hàn lão tổ mang theo Hàn Tuyết cũng âm thầm quan sát động tĩnh. Bất chợt, ánh mắt họ nhìn thấy phía xa một vụ nổ mạnh bạo phát, đám người Hồng gia bị đánh bay. Sau đó, thân ảnh Tiêu Viêm cũng chậm rãi hiện ra. Thấy vậy, Trầm Vân lạnh giọng nói, tiểu tử, ta còn tưởng ngươi sẽ ẩn trốn cả đời chứ. Đã làm Trầm trưởng lão vất vả, xem ra ngài đã hận ta đến thấu xương rồi. Chờ đến khi ngươi rơi vào trong tay ta, ngươi sẽ biết hậu quả. Tiểu tử, lão phu rất muốn nhìn ngươi làm cách nào để chạy trốn. Xem ra, hai vị nhất định phải dồn ta vào đường cùng. Một khi đã như vậy, mạng của hai vị cũng giao ra đây cho tại hạ vậy. Tiểu bối hung hăng ngang ngược, ngươi tưởng dựa vào khôi lỗi là có thể cứu mạng ngươi được sao? Hồng Thiên Khiếu, khôi lỗi này để ngươi giải quyết, tên tiểu tử kia để ta đối phó. Nghe thế, Hồng Thiên Khiếu không nói lời nào, ngay lập tức trong tay một cây chiến đao mang theo màu huyết sắc đã lập tức xuất hiện lao về phía trước. Đối diện với lão ta, trước người Tiêu Viêm, Địa Yêu Khôi cũng ngay lập tức xuất hiện. Phía sau, Tiêu Viêm lạnh giọng quát, lấy mạng hắn. Nghe lệnh, Địa Yêu Khôi liền lao về phía đối thủ, hung hăng va chạm. Nhất thời giữa không trung, quyền cước giữa hai bên không ngừng đập vào nhau, làm không gian xuất hiện những vết rách. Cứ thế, hai người như tia chớp va chạm vào nhau, cuộc chiến là cực kỳ kinh khủng. Mỗi lần đánh vào, một vụ nổ lại bạo phát kình lực kinh người. Chứng kiến khôi lỗi trước mắt không ngừng dồn ép mình, Hồng Thiên Khiếu cũng phải kinh ngạc, mau chóng vận lực đón đỡ. Thế vậy, lão gia hỏa Bắc Trầm Vân nhìn về phía Tiêu Viêm lạnh lùng nói, tiểu tử, ngươi lấy một ngón tay của ta, ta sẽ đem 10 ngón tay của ngươi hoàn toàn phế bỏ. Nghe thế, Tiêu Viêm khẽ nhếch miệng cười, sau đó anh ấy thấp giọng nói, Diệu lão tiên sinh, cho ta mượn tạm lực lượng của tiên sinh. Lời nói vừa dứt, một cỗ năng lượng nóng cháy cũng liền xuất hiện, sau đó bao quanh cơ thể của Tiêu Viêm, làm thực lực anh ấy tăng vọt. Ở phía xa, nhìn lực lượng của Tiêu Viêm phút chốc tăng lên ngang ngửa Bát Tinh Đấu Tông, Trầm Vân kinh hãi lùi lại. Thế thế, Tiêu Viêm cười mỉa mai nói, không phải ngươi muốn phế 10 ngón tay của ta sao? Dứt lời, xung quanh cơ thể Tiêu Viêm, hỏa cầu đã liền xuất hiện. Đối diện với nó, tên kia quát, lão phu muốn nhìn xem thực lực này của ngươi đến tột cùng là chân thật hay chỉ là ngụy trang. Lời nói vừa dứt, trường kiếm trong tay hiện ra, lão ta liền hướng về phía Tiêu Viêm lao tới. Thấy vậy, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, hỏa cầu liền phóng ra. Chỉ trong tích tắc, nó đã lao về phía đối thủ, khiến Bắc Trầm Vân kinh ngạc, ngay lập tức phải cấp tốc tránh né rồi bỏ chạy. Thế nhưng vừa thấy lão ta bỏ chạy, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, một bức tường lửa đã liền hiện ra. Không kịp tránh né, thân thể Trầm Vân đập mạnh vào tường lửa. Khi hắn còn chưa kịp ngồi dậy, tích tắc sau, Tiêu Viêm đã thuấn di đi tới. Thấy thế, tên kia sợ hãi nói, Tiêu Viêm, ngươi lấy mạng ta, Phong Lôi Các sẽ không bỏ qua cho ngươi. Không lấy mạng ngươi, bọn họ cũng chẳng bao giờ bỏ qua cho ta. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đánh mạnh lên người lão gia hỏa kia, làm một vụ nổ chấn động nơi này. Thấy thế phía xa, đám người Hồng gia khẽ nói, lão tổ, có cần phải trợ giúp lão ấy không? Rút lui, không cần lo cho hắn, hiện tại thực lực của tiểu tử kia quá kinh khủng. Lời vừa nói ra, đám người Hồng gia mau chóng chạy thật nhanh về phía xa. Lúc này chỉ còn lại Bắc Trầm Vân, hắn ta thở hổn hển nói, tiểu tử, muốn lấy mạng lão phu cho ngươi đi cùng. Nói xong, lão ta liền gầm lên, sau đó tự bạo thân thể. Thấy vậy, Tiêu Viêm nhếch miệng, mở ra khe hở không gian, anh ấy liền biến mất. Đến đây thì hết tập 94 phần 5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.